Anh em cũng biết là anh em nhà Marquez đang dẫn đầu bảng xếp hạng MotoGP. Người anh thì đang coi như là càn quét tất cả. Trong khi đó người em thì cố gắng bám đuổi người anh. Nhưng mà trong rất nhiều cuộc phỏng vấn gần đây thì người ta mới đưa ra một câu hỏi và người ta đặt nghi ngờ, đó là Alex Marquez không thi đấu quyết liệt đối với người anh trai của mình so với các tay đua khác. Khi mà thi đấu combat với các tay đua khác á, thì Alex Marquez sẽ thi đấu kiểu như là mãnh liệt hơn, uh, rắn rỏi hơn, aggressive hơn. Nhưng mà với người anh Mark của mình á, thì Alex lại chọn phương án là chạy ở phía sau, hoặc là không dám vượt những tình huống năm ăn năm thua. Những tình huống năm ăn năm thua thì đối với những tay đua khác thì Alex Marquez sẽ quyết định là năm ăn hơn là năm thua. Nhưng mà với Marc Marquez thì Alex lại suy nghĩ tới 3 lần trước khi mà đưa ra một cú vượt nào đó. Tại vì nếu có chuyện gì xảy ra, nếu có chuyện gì không tốt xảy ra thì người thiệt hại đó là người anh trai của mình, Marc Marquez, người đang trên đường trở thành tay đua sang bằng kỷ lục của Valentino Rossi với 9 lần vô địch thế giới, và qua đó thì cũng là trở thành một trong những tay đua xuất sắc nhất trong lịch sử đua xe hai bánh. Cho nên là sau khi mà kết thúc chặng đua GP chủ nhật ở TT Assen thì Marc Marquez cảm thấy rất là nóng mặt và đưa ra lời phản bác ngay lập tức về cái chuyện mà Alex thi đấu một cách điềm tĩnh nhẹ nhàng, nhường lại cho Marc Marquez. Trong video trước đây thì mình cũng đã phân tích cái chuyện là Alex Marquez có nhường Marc Marquez hay không, thì anh em có thể tìm xem lại. Nhưng mà trước hết thì anh em đừng quên là hãy nhấn nút đăng ký kênh YouTube của mình. Cảm ơn anh em rất là nhiều để mà chúng ta có thể bắt đầu một hành trình mới. Marquez trả lời như thế này: tôi đã nghe rất là nhiều ý kiến ở trên mạng xã hội và những cái lời xì xầm ở trong khu vực họp báo này kia về cái chuyện là Alex Marquez thi đấu nhường lại cho tôi, hoặc là không có kiểu như là vượt qua tôi những cái khúc cua mà tưởng như là có thể vượt được. Nhưng mà thực sự không phải là như vậy. Assen là một cái trường đua nhỏ hẹp, nên là việc mà vượt qua ở những cái khúc cua như thế thì đúng là có rất là nhiều rủi ro. Và ngày hôm qua thì tôi đã bảo vệ cái đường chạy của mình, bảo vệ cái vị trí của mình rất là tốt, cho nên là Alex Marquez gần như là không có cơ hội để vượt qua tôi. Nhiều người nói là Alex thi đấu nhường cho tôi, nhưng mà thực sự thì không phải là như vậy. Và như các bạn cũng đã thấy là ngày hôm nay thì Marco Bezzecchi cũng không thể nào vượt qua tôi được, không thể nào tấn công được. Tại vì đây là cái trường đua mà tay đua chạy ở phía sau rất là khó để mà tấn công tay đua ở phía trước. TTSC là một cái trường đua có bề ngang khá là hẹp, vẫn có nhiều cơ hội để vượt, nhưng mà phải thực sự là nhanh hơn tay đua chạy phía trước ở những cái góc cua nhất định. Còn nếu mà nhanh hơn ở những cái chỗ khác thì nó cũng không có quá nhiều ý nghĩa, tại vì lúc đó thì cơ hội để vượt không có, hoặc là đường đua nhỏ quá. Nếu mà vượt một cách ẩu tả thì coi như là cả hai cùng ra bãi sỏi. Mà ra bãi sỏi thì anh em thấy là trải nghiệm của Marquez rồi, những cục sỏi mà to như là cái bánh bao như thế thì làm sao mà không đau đớn được. Như vậy là Marquez đã tranh thủ là bảo vệ người em của mình. Người em của mình đã phải rời TT Assen sau khi mà bị ngã xe va chạm với Pedro Acosta thì phải. Và coi như là qua đó cũng thổi bay hy vọng, giấc mộng vô địch mùa giải năm nay. Ý kiến của Marquez là như thế này: mỗi tay đua đều phải chiến đấu cho màu cờ sắc áo. Marquez thì đua cho Ducati Lenovo Team, trong khi Alex thì đua cho Gresini Racing. Và trong mỗi bản hợp đồng mình nghĩ là đều có những cái điều khoản liên quan đến performance, đến những màn trình diễn của các tay đua, đến kết quả của các tay đua. Và điều quan trọng là họ sẽ thi đấu vì màu cờ sắc áo, chứ không phải là họ đua theo kiểu là nhường nhau. Tại vì ai ra đua thì cũng trước hết là vì đam mê của chính bản thân mình, sau đó là một
nghề để mà kiếm sống. Và Alex Marquez cũng muốn ghi danh mình vào lịch sử. Có thể là Marc Marquez đã là lịch sử rồi, đã là một phần rất quan trọng của lịch sử rồi, nhưng mà Alex Marquez tự hỏi là mình ở đâu trong lịch sử MotoGP. Marc Marquez thì đã quá là nổi bật rồi, với 8 lần vô địch thế giới và hàng tá kỷ lục khác, cũng như là biết bao nhiêu thành tựu đã giành được. Trong khi đó, nếu mà tự hỏi thì Alex Marquez tự hỏi là mình đang ở đâu, mình đã ở đâu và mình muốn ở đâu trong lịch sử MotoGP. Và không có gì tuyệt vời hơn khi mà chúng ta có được một chức vô địch MotoGP, một chức vô địch thế giới ở thể thức cao nhất. Một lần vô địch thế giới vẫn là một lần vô địch thế giới. Anh em có đồng ý với điều này không? Nếu mà đồng ý thì anh em cũng hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Và không đồng ý thì ý kiến của anh em như thế nào? Mình thấy là ngày xưa, chẳng hạn như là Nico Rosberg hoặc là Nicky Hayden, hoặc là những tay đua mà chỉ giành một lần vô địch thế giới thôi á, thì họ cũng suy nghĩ tương tự như vậy. Một lần vô địch thế giới là vô địch thế giới, cho dù bạn giành được bao nhiêu vô địch thế giới đi nữa thì bạn vẫn là nhà vô địch thế giới thôi. Và tôi có một lần vô địch thế giới thì tôi vẫn là nhà vô địch thế giới. Cho nên là Alex Marquez tự hỏi là mình đang chiến đấu cho điều gì. Không phải là mình không muốn giành chiến thắng trước Marc Marquez, không muốn trở thành nhà vô địch thế giới, mà tự sâu thẳm thì ai ra sân cũng muốn là chiến đấu hết mình cho màu cờ sắc áo, cho chính bản thân mình, cho những cái mục tiêu cao cả mà mình đã đặt ra trước khi mà bước vào môn thể thao này. Nên ý kiến của Marc Marquez là như vậy, đã đập tan dư luận về cái chuyện là người em không có thi đấu hết sức khi mà đối đầu với người anh. Mình không biết là hai tay đua này đã nói với nhau những gì ở nhà, nhưng mà về cơ bản thì mình thấy đôi khi là mình cũng không biết là phải nói như thế nào nữa. Tại vì Marquez đã đưa ra lời bào chữa cho người em mình như thế thì mình cũng tin là như thế. Nên Marco Bezzecchi không thể nào mà tấn công Marc Marquez được, cũng như là những tay đua khác cũng rất là khó để vượt nhau ở đằng sau. Tuy nhiên về cơ bản thì mọi chuyện cũng đã xong rồi. Alex Marquez thì sau khi ngã xe thì cũng đã bay về Tây Ban Nha để mà phẫu thuật bàn tay trái. Trong khi đó thì Marc Marquez có được chiến thắng vẻ vang huy hoàng trên sân đua Titi Assen, và qua đó là nới rộng khoảng cách với chính người em trai của mình trên bảng xếp hạng. Anh em thấy là nhận xét của Marc Marquez như vậy có chuẩn hay không thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Cảm ơn anh em đã xem video này và chúc anh em có nhiều thời gian vui vẻ với MotoGP.